Machu Picchu, được biết đến với cái tên thành phố mất tích của người Inca, là một trong những công trình vĩ đại nhất mà nền văn minh Inca để lại cho nhân loại. Nằm giữa dãy Andes hùng vĩ tại Peru, Machu Picchu không chỉ là một biểu tượng lịch sử, văn hóa mà còn là nguồn cảm hứng bất tận cho các nhà khảo cổ học, sử học và khách du lịch trên toàn thế giới. Được UNESCO công nhận là di sản thế giới vào năm 1983, Machu Picchu chứa đựng những câu chuyện về một nền văn minh cổ đại, sự sáng tạo vượt thời gian và các bí ẩn chưa được giải đáp. Dưới đây là cái nhìn chi tiết hơn về những khía cạnh độc đáo của Machu Picchu. Machu Picchu được xây dựng vào thế kỷ 15, là một trong những thành tựu vĩ đại nhất của đế chế Inca. Thành phố này gắn liền với tên tuổi của hoàng đế Pachacuti, người được xem là nhà kiến tạo và mở rộng lãnh thổ quan trọng nhất của Inca. Vào thời điểm Pachacuti lên nắm quyền, Inca đang chuyển mình từ một vương quốc nhỏ thành một đế chế rộng lớn, thống trị các dãy núi Andes. Machu Picchu, theo nhiều giả thuyết, được xây dựng để đánh dấu sự mở rộng lãnh thổ và quyền lực của ông. Dưới triều đại của Pachacuti, Machu Picchu được thiết kế như một trung tâm hành chính, tôn giáo và văn hóa. Người Inca không chỉ coi Machu Picchu là một thành phố mà còn là một biểu tượng của sức mạnh và sự sáng tạo vượt thời gian. Vị trí chiến lược của thành phố nằm giữa hai đỉnh núi Machu Picchu và Huayna Picchu, bên trên thung lũng Urubamba không chỉ mang ý nghĩa quân sự mà còn là một sự lựa chọn đầy ý thức về mặt tâm linh. Một số nhà nghiên cứu tin rằng Machu Picchu được xây dựng để làm nơi ở mùa hè cho giới thượng lưu của đế chế Inca. Tuy nhiên, nhiều người khác cho rằng đây là một trung tâm hành lễ quan trọng, nơi diễn ra các nghi lễ thờ cúng thần mặt trời, Inti và các vị thần tự nhiên khác của người Inca. Sự kết hợp hài hòa giữa kiến trúc và thiên nhiên ở đây cho thấy người Inca đã chọn địa điểm này không chỉ vì tính thực tiễn mà còn vì ý nghĩa tôn giáo và tâm linh sâu sắc. Machu Picchu được xây dựng tại một vị trí gần như không thể tiếp cận, với những vách núi dựng đứng và rừng rậm bao quanh, mang lại lợi thế phòng thủ tự nhiên. Người Inca đã tận dụng tối đa địa hình hiểm trở của dãy Andes để bảo vệ thành phố khỏi sự xâm lược từ các kẻ thù bên ngoài. Địa thế này cũng giúp thành phố ẩn mình khỏi sự chú ý của người Tây Ban Nha trong quá trình xâm lược Peru vào thế kỷ 16. Điều này giải thích tại sao Machu Picchu không bị tàn phá như nhiều trung tâm khác của đế chế Inca. Hệ thống giao thông kết nối Machu Picchu với các khu vực khác trong đế chế là một minh chứng cho sự tinh tế và khả năng tổ chức của người Inca. Những con đường mòn trên núi, như đường mòn Inca nổi tiếng, không chỉ là các tuyến đường vận chuyển mà còn là cách để duy trì sự kiểm soát quân sự và chính trị. Từ Machu Picchu, người Inca có thể quan sát toàn bộ thung lũng Urubamba, đảm bảo an ninh cho khu vực và quản lý việc vận chuyển hàng hóa cũng như nhân lực. Với người Inca, Machu Picchu không chỉ là một thành phố, mà còn là một nơi linh thiêng, được kết nối chặt chẽ với các yếu tố tự nhiên như núi, sông và bầu trời. Các công trình kiến trúc ở đây, như đền thờ mặt trời, cung điện hoàng gia và đá Intihuatana, đều được thiết kế với mục đích phục vụ tôn giáo. Đá Intihuatana, một khối đá kỳ lạ được cho là dùng để đo thời gian dựa trên ánh sáng mặt trời, là biểu tượng rõ nét nhất của sự kết nối giữa con người Inca và vũ trụ. Đền thờ mặt trời là nơi người Inca thực hiện các nghi lễ để tôn vinh thần Inti, vị thần quan trọng nhất trong tín ngưỡng của họ. Ngôi đền này được xây dựng trên một khối đá lớn, với các cửa sổ được sắp xếp chính xác để ánh sáng mặt trời chiếu vào trong những ngày đông chí và hạ chí, phản ánh sự hiểu biết sâu sắc về thiên văn học của người Inca. Điều này cho thấy tôn giáo không chỉ là niềm tin mà còn là một phần quan trọng trong cách họ tổ chức xã hội và đời sống hàng ngày. Một trong những điều làm nên sự đặc biệt của Machu Picchu là cách thành phố này hòa quyện với thiên nhiên. Người Inca không cố gắng chinh phục môi trường xung quanh mà thay vào đó, họ điều chỉnh kiến trúc để phù hợp với địa hình. Các công trình tại Machu Picchu được xây dựng bằng các khối đá lớn, cắt gọt chính xác để khớp với nhau mà không cần vữa, tạo ra những công trình bền vững trước thời gian và các thảm họa thiên nhiên như động đất. Hệ thống thoát nước và ruộng bậc thang tại Machu Picchu cũng phản ánh sự hiểu biết sâu sắc của người Inca về môi trường. Các ruộng bậc thang không chỉ giúp ngăn chặn xói mòn mà còn tạo ra không gian canh tác trong điều kiện núi non hiểm trở. Hệ thống dẫn nước thông minh đảm bảo cung cấp nước sạch cho cư dân, đồng thời duy trì độ ẩm cần thiết cho cây trồng. Người Inca coi các ngọn núi xung quanh Machu Picchu là những ấp ủ các vị thần bảo hộ và xây dựng thành phố này để thể hiện lòng kính trọng và sự hài hòa với thiên nhiên. Từng chi tiết kiến trúc đều phản ánh sự tôn trọng đối với môi trường và mối liên hệ sâu sắc giữa con người và thiên nhiên. Machu Picchu không chỉ là một kỳ quan kiến trúc mà còn là một biểu tượng văn hóa của người Inca. Thành phố này đại diện cho đỉnh cao của sự sáng tạo và tổ chức xã hội của một nền văn minh đã biến mất. Sau khi được phát hiện bởi Hiram Bingham vào năm 1911, Machu Picchu trở thành biểu tượng của niềm tự hào dân tộc Peru và sự kỳ diệu của lịch sử nhân loại. Thành phố cổ này tiếp tục khơi dậy sự tò mò và ngưỡng mộ từ khắp nơi trên thế giới. Nó là một minh chứng cho khả năng của con người trong việc vượt qua những thách thức khắc nghiệt của thiên nhiên để tạo ra những công trình vĩ đại. Machu Picchu cũng là lời nhắc nhở về tầm quan trọng của việc bảo tồn các di sản văn hóa và môi trường, để thế hệ tương lai có thể tiếp tục học hỏi và trân trọng những gì tổ tiên đã để lại. Đầu thế kỷ 20, thế giới phương Tây vẫn còn mù mờ về sự tồn tại của các nền văn minh cổ đại ở Nam Mỹ. Trong khi các di tích nổi tiếng ở châu Âu, châu Á và Ai Cập đã được nghiên cứu rộng rãi, thì khu vực Andes ở Nam Mỹ vẫn còn là một vùng đất bí ẩn với nhiều câu chuyện truyền thuyết chưa được xác nhận. Các nhà thám hiểm, học giả
và nhà khảo cổ học bị hấp dẫn bởi những huyền thoại về thành phố vàng hay những di tích bị lãng quên của người Inca. Hiram Bingham, một giáo sư lịch sử đến từ Đại học Yale, không phải là một nhà khảo cổ học chuyên nghiệp, nhưng ông có niềm đam mê đặc biệt với lịch sử và các cuộc thám hiểm. Trước khi khám phá Machu Picchu, ông đã bị lôi cuốn bởi các truyền thuyết về những thành phố bí ẩn và các vùng đất chưa được khám phá. Được truyền cảm hứng từ những câu chuyện này, ông quyết định tìm kiếm Vilcabamba, thành phố cuối cùng của người Inca, nơi được cho là đã chống cự sự xâm lược của người Tây Ban Nha. Hiram Bingham bắt đầu cuộc hành trình của mình vào năm 1911 với sự hỗ trợ từ Đại học Yale, Hiệp hội Địa lý Quốc gia Hoa Kỳ, National Geographic Society và chính phủ Peru. Ông dẫn đầu một đoàn thám hiểm bao gồm các nhà khoa học, kỹ sư và người bản địa địa phương. Họ phải vượt qua những thử thách khắc nghiệt của vùng núi Andes, thời tiết thất thường, địa hình hiểm trở và sự thiếu thốn về thực phẩm và thiết bị. Trong chuyến thám hiểm, Bingham đã nghe kể về một khu vực có các công trình cổ nằm sâu trong rừng rậm, được người dân địa phương gọi là Machu Picchu, nghĩa là ngọn núi cổ trong tiếng Quechua. Một nông dân địa phương tên là Melchor Artiga đã dẫn đường cho Bingham đến địa điểm này. Ngày 24 tháng 7 năm 1911, sau khi leo qua những sườn núi dốc đứng và rừng rậm rạp, Bingham cùng đoàn thám hiểm đã đặt chân đến Machu Picchu. Khi đến nơi, Bingham kinh ngạc trước những gì ông nhìn thấy. Thành phố cổ bị che khuất bởi rừng rậm nhưng vẫn giữ được sự nguyên vẹn đáng kinh ngạc. Những bức tường đá được xây dựng chính xác, những ruộng bậc thang trải dài và các đền đài ẩn mình trong cảnh quan thiên nhiên khiến ông tin rằng mình đã tìm thấy một di tích vô giá. Bingham không chỉ bị cuốn hút bởi quy mô của Machu Picchu mà còn bởi cách nó hòa quyện hoàn hảo với thiên nhiên xung quanh. Dưới sự hướng dẫn của người dân địa phương, Bingham bắt đầu khai quật và ghi chép những phát hiện đầu tiên. Ông tìm thấy đền thờ mặt trời, đá Intihuatana và các công trình khác, tất cả đều thể hiện trình độ kỹ thuật và kiến trúc cao cấp của người Inca. Những phát hiện ban đầu này không chỉ xác nhận giá trị lịch sử của Machu Picchu mà còn làm dấy lên nhiều câu hỏi về mục đích, ý nghĩa và lý do thành phố này bị bỏ hoang. Sau khi trở về, Bingham công bố những phát hiện của mình thông qua các bài viết và bài thuyết trình trên toàn thế giới. Năm 1913, một bài viết chi tiết về Machu Picchu của ông đã được đăng trên tạp chí National Geographic, đưa thành phố cổ này đến sự chú ý của công chúng toàn cầu. Machu Picchu nhanh chóng trở thành một biểu tượng của sự huy hoàng và bí ẩn của đế chế Inca, thu hút sự quan tâm từ các nhà nghiên cứu, nhà sử học và khách du lịch từ khắp nơi. Phát hiện của Bingham cũng gây tranh cãi. Một số người chỉ trích ông vì đã đưa nhiều hiện vật từ Machu Picchu về Đại học Yale, dẫn đến những cuộc tranh luận kéo dài về quyền sở hữu các di sản văn hóa. Peru sau đó đã yêu cầu Yale trả lại những hiện vật này, và vào năm 2012, sau nhiều năm đàm phán, hầu hết các hiện vật đã được trả về quê hương của chúng. Mặc dù Hiram Bingham đã khám phá Machu Picchu, nhưng ông không giải mã được tất cả những bí ẩn xung quanh thành phố cổ này. Một trong những câu hỏi lớn nhất là tại sao Machu Picchu lại bị bỏ hoang. Có giả thuyết cho rằng người Inca đã rời bỏ thành phố sau khi đế chế sụp đổ trước sự xâm lược của người Tây Ban Nha. Tuy nhiên, một số học giả tin rằng Machu Picchu không bị người Tây Ban Nha phát hiện và có thể đã bị bỏ hoang do dịch bệnh hoặc lý do kinh tế. Ngoài ra, mục đích thực sự của Machu Picchu vẫn là một câu hỏi chưa có lời giải đáp rõ ràng. Liệu đây có phải là một nơi ở mùa hè cho hoàng gia, một trung tâm tôn giáo, hay một pháo đài quân sự? Hay có thể là tất cả những điều trên? Hệ thống kiến trúc và các yếu tố thiên văn học tại đây gợi ý rằng thành phố này có ý nghĩa tâm linh sâu sắc, nhưng vẫn cần thêm nghiên cứu để xác nhận những giả thuyết này. Hiram Bingham không chỉ là một nhà thám hiểm mà còn là người đã mang Machu Picchu đến với thế giới hiện đại. Ông đã góp phần biến địa điểm này thành một biểu tượng toàn cầu về sự sáng tạo và di sản văn hóa của người Inca. Tuy nhiên, ông cũng là một nhân vật gây tranh cãi với những hành động bị chỉ trích trong việc lưu giữ và sử dụng các hiện vật từ Machu Picchu. Ngày nay, Machu Picchu được UNESCO công nhận là di sản thế giới và là một trong 7 kỳ quan thế giới mới. Hàng triệu du khách đến đây mỗi năm để chiêm ngưỡng vẻ đẹp và khám phá những câu chuyện lịch sử đầy bí ẩn của nó. Cuộc hành trình của Hiram Bingham không chỉ là một chương quan trọng trong lịch sử khảo cổ mà còn là lời nhắc nhở về tầm quan trọng của việc bảo vệ và tôn trọng di sản văn hóa của nhân loại. Machu Picchu không chỉ là một thành phố cổ của người Inca mà còn là minh chứng rõ ràng về tài năng kiến trúc và kỹ thuật xây dựng xuất sắc của họ. Được xây dựng trên độ cao khoảng 2.430 m so với mực nước biển, giữa dãy núi Andes hiểm trở và những vách đá treo leo, Machu Picchu đã chứng minh khả năng vượt qua giới hạn của con người trong việc tạo dựng một không gian sống không chỉ bền vững mà còn thẩm mỹ. Machu Picchu được quy hoạch một cách hoàn hảo với sự kết hợp hài hòa giữa kiến trúc và thiên nhiên. Thành phố được chia thành hai khu vực chính, khu vực nông nghiệp và khu vực đô thị. Khu vực nông nghiệp bao gồm các ruộng bậc thang, một trong những yếu tố đặc trưng và quan trọng nhất của Machu Picchu. Các ruộng bậc thang không chỉ dùng để trồng trọt mà còn giúp chống xói mòn đất và giữ nước mưa. Chúng được xây dựng theo hệ thống, với các lớp đá, đất và cát xếp chồng lên nhau để đảm bảo thoát nước hiệu quả. Khu vực đô thị là nơi tập trung các công trình kiến trúc như đền thờ, quảng trường, nhà ở và các công trình phục vụ cuộc sống thường ngày. Các kiến trúc này được phân chia rõ ràng thành khu vực dành cho hoàng gia, giới quý tộc và tầng lớp dân thường, thể hiện hệ thống phân cấp xã hội của người Inca.
Hệ thống quy hoạch của Machu Picchu không chỉ cho thấy sự thông minh trong cách tổ chức không gian mà còn phản ánh mối quan hệ tôn trọng và hòa hợp với thiên nhiên, một triết lý quan trọng trong văn hóa Inca. Một trong những điểm đặc biệt và đáng kinh ngạc nhất của kiến trúc Machu Picchu là kỹ thuật xây dựng không sử dụng vữa, được gọi là asla. Các tảng đá được cắt gọt và ghép với nhau hoàn hảo đến mức không cần bất kỳ chất kết dính nào mà vẫn đảm bảo độ vững chắc và bền bỉ qua hàng thế kỷ. Sự chính xác đáng kinh ngạc, các khối đá được cắt và mài mòn với độ chính xác cao để vừa khít với nhau. Người Inca đã sử dụng các công cụ bằng đá và kim loại để chế tác, điều này càng làm tăng sự kỳ diệu về kỹ thuật của họ khi không có sự hỗ trợ của công nghệ hiện đại. Chống chịu động đất, một trong những lý do quan trọng khiến kiến trúc của Machu Picchu tồn tại lâu dài là khả năng chống chịu động đất. Do nằm trong một khu vực thường xuyên xảy ra địa chấn, người Inca đã thiết kế các khối đá sao cho chúng có thể di chuyển nhẹ nhàng trong trường hợp có rung lắc mà không làm sụp đổ toàn bộ cấu trúc. Tính thẩm mỹ và kỹ thuật đồng thời, dù không sử dụng vữa, các công trình ở Machu Picchu vẫn giữ được vẻ đẹp thẩm mỹ cao, với các bề mặt mịn màng và cách bố trí đối xứng. Đây không chỉ là một kỹ thuật xây dựng mà còn là một nghệ thuật đỉnh cao. Machu Picchu bao gồm nhiều công trình mang tính biểu tượng, mỗi công trình đều có ý nghĩa riêng và được thiết kế với sự cẩn trọng tối đa. Đền thờ mặt trời, Temple of Tesun. Đây là một trong những công trình nổi bật nhất tại Machu Picchu, được xây dựng để tôn vinh thần Inti, vị thần mặt trời trong tín ngưỡng của người Inca. Đền thờ được thiết kế theo hình vòng cung, với các cửa sổ được sắp xếp sao cho ánh sáng mặt trời chiếu vào đúng các điểm quan trọng trong các ngày hạ chí và đông chí. Điều này cho thấy sự hiểu biết sâu sắc của người Inca về thiên văn học. Đá Intihuatana, đây là một phiến đá đặc biệt, được coi là công cụ thiên văn của người Inca. Intihuatana có nghĩa là nơi buộc mặt trời, và phiến đá này được sử dụng để xác định các thời điểm trong năm, hỗ trợ người Inca trong việc canh tác và thực hiện các nghi lễ tôn giáo. Độ chính xác của Intihuatana trong việc đo đạc thời gian là minh chứng cho trình độ khoa học tiên tiến của nền văn minh này. Quảng trường chính, quảng trường là nơi tổ chức các nghi lễ, hội họp và các sự kiện quan trọng. Nó được thiết kế ở trung tâm thành phố, cho thấy tầm quan trọng của không gian công cộng trong đời sống của người Inca. Cầu thang và kênh dẫn nước, Machu Picchu có hệ thống cầu thang và kênh dẫn nước phức tạp, kết nối các khu vực khác nhau trong thành phố. Các kênh dẫn nước được thiết kế để thu và phân phối nước mưa, đảm bảo nguồn nước cho cư dân và cây trồng. Đây là một phần quan trọng trong hệ thống sinh thái bền vững của thành phố. Machu Picchu không chỉ là một công trình kiến trúc mà còn là một phần của thiên nhiên. Người Inca đã tận dụng địa hình tự nhiên như các đỉnh núi, các thung lũng và dòng sông để tạo nên một thành phố hòa quyện hoàn hảo với môi trường xung quanh. Các công trình không làm phá hủy cảnh quan mà thay vào đó tôn vinh vẻ đẹp tự nhiên của nó. Vị trí chiến lược, Machu Picchu được xây dựng trên một đỉnh núi cao, giữa hai ngọn núi Huayna Picchu và Machu Picchu, với dòng sông Urubamba bao quanh. Vị trí này không chỉ mang lại sự bảo vệ tự nhiên mà còn mang ý nghĩa tâm linh, với niềm tin rằng thành phố này là nơi kết nối giữa trời và đất. Công trình sinh thái, các ruộng bậc thang không chỉ là khu vực trồng trọt mà còn đóng vai trò như hệ thống thoát nước và bảo vệ đất khỏi xói mòn. Hệ thống này cho phép người Inca canh tác hiệu quả ngay cả trong điều kiện địa hình núi non hiểm trở. Machu Picchu không chỉ là một công trình kiến trúc kỳ diệu mà còn là một kho tàng bí ẩn chưa được giải đáp hoàn toàn. Dù đã hơn một thế kỷ kể từ khi nhà thám hiểm Hiram Bingham phát hiện ra di tích này vào năm 1911, các nhà khảo cổ, nhà khoa học và sử học vẫn đang cố gắng làm sáng tỏ những câu hỏi lớn xoay quanh thành phố cổ này. Những bí ẩn này không chỉ khiến Machu Picchu thêm phần hấp dẫn mà còn kích thích trí tò mò của con người trong hành trình khám phá lịch sử và văn hóa Inca. Machu Picchu được cho là do Hoàng đế Pachacuti, một trong những vị vua nổi bật nhất của người Inca, ra lệnh xây dựng vào thế kỷ 15. Tuy nhiên, các nhà sử học vẫn chưa thống nhất hoàn toàn về mục đích thực sự của thành phố này. Có rất nhiều giả thuyết khác nhau, cung điện nghỉ dưỡng của hoàng gia, một số học giả tin rằng Machu Picchu được xây dựng như một nơi nghỉ dưỡng mùa hè cho hoàng gia Inca. Điều này được lý giải bởi vẻ đẹp tuyệt mỹ của thành phố và vị trí tách biệt, mang lại sự yên bình. Trung tâm tôn giáo, nhiều công trình tại Machu Picchu như đền thờ mặt trời và đá Intihuatana mang đậm dấu ấn tôn giáo, khiến các nhà nghiên cứu tin rằng nơi đây có thể là một trung tâm nghi lễ để thờ phụng thần linh, đặc biệt là thần Inti, mặt trời. Pháo đài quân sự, một số học giả khác lại cho rằng Machu Picchu có thể là một pháo đài quân sự, được xây dựng để bảo vệ đế chế Inca khỏi các mối đe dọa từ kẻ thù. Tuy nhiên, sự thiếu vắng các công trình phòng thủ quy mô lớn khiến giả thuyết này không hoàn toàn thuyết phục. Trung tâm nghiên cứu thiên văn học, vị trí và thiết kế của Machu Picchu, đặc biệt là cách các công trình như đá Intihuatana được định hướng theo các hiện tượng thiên văn, cũng dẫn đến giả thuyết rằng nơi đây là một đài quan sát thiên văn học quan trọng. Câu hỏi về mục đích thực sự của Machu Picchu vẫn chưa có câu trả lời cuối cùng, và mỗi giả thuyết đều mở ra những góc nhìn thú vị về cách người Inca tư duy và tổ chức xã hội. Một trong những bí ẩn lớn nhất của Machu Picchu là lý do vì sao thành phố này bị bỏ hoang. Người ta tin rằng Machu Picchu chỉ được sử dụng trong khoảng một thế kỷ trước khi bị lãng quên. Các giả thuyết về nguyên nhân bao gồm dịch bệnh, một số học giả cho rằng sự bùng phát của bệnh dịch có thể là do sự xâm lược của người Tây Ban Nha mang đến, đã khiến cư dân phải rời bỏ thành phố. Xung đột nội bộ,
Sự sụp đổ của đế chế Inca và các cuộc xung đột nội bộ có thể đã dẫn đến việc Machu Picchu mất đi vai trò chiến lược và bị bỏ hoang. Thiếu nguồn lực, với vị trí cô lập và đòi hỏi nhiều tài nguyên để duy trì cuộc sống, Machu Picchu có thể đã trở nên không còn bền vững trong dài hạn, đặc biệt trong bối cảnh đế chế Inca suy tàn. Điều đáng chú ý là người Tây Ban Nha, những kẻ chinh phục đế chế Inca, dường như không bao giờ biết đến sự tồn tại của Machu Picchu. Điều này đã giúp thành phố tránh khỏi sự phá hủy và cướp bóc trong thời kỳ thuộc địa. Một trong những điều khiến các nhà nghiên cứu kinh ngạc là cách người Inca vận chuyển và lắp ráp các khối đá khổng lồ tại Machu Picchu mà không cần sử dụng bánh xe, động vật kéo hoặc công nghệ hiện đại. Các khối đá, một số nặng tới hàng chục tấn, được cắt gọt hoàn hảo và đặt sát nhau mà không cần vữa. Kỹ thuật vận chuyển, một số giả thuyết cho rằng người Inca đã sử dụng các con đường trượt làm từ đất hoặc gỗ để di chuyển đá từ mỏ đá đến công trường xây dựng. Những con đường dốc này có thể đã được kết hợp với hệ thống dây kéo để nâng các khối đá lên cao. Kỹ thuật lắp ráp, người Inca có thể đã sử dụng các công cụ bằng đồng và đá cứng để cắt gọt đá. Quá trình này đòi hỏi sự chính xác cao độ, vì chỉ cần một sai sót nhỏ, cả khối đá có thể không khớp. Dù đã có nhiều nghiên cứu, cách chính xác mà người Inca hoàn thành các công trình tại Machu Picchu vẫn là một câu hỏi chưa có lời giải. Đá Intihuatana, được gọi là nơi buộc mặt trời, là một trong những bí ẩn lớn nhất tại Machu Picchu. Đây là một phiến đá được chạm khắc tinh xảo, được cho là có liên quan đến các nghi lễ thiên văn. Tuy nhiên, mục đích chính xác của phiến đá này vẫn còn nhiều tranh cãi. Công cụ đo thời gian, một số nhà nghiên cứu tin rằng Intihuatana được sử dụng để xác định các điểm chí và phân. Điều này rất quan trọng trong việc quản lý lịch trình canh tác và các lễ hội tôn giáo. Biểu tượng tôn giáo, Intihuatana có thể là một biểu tượng tâm linh, được sử dụng trong các nghi lễ để kết nối con người với thần linh và vũ trụ. Nguồn năng lượng huyền bí, có những giả thuyết mang tính huyền bí cho rằng Intihuatana là một nguồn năng lượng đặc biệt, được cho là có khả năng chữa lành và kết nối với các sức mạnh siêu nhiên. Việc Machu Picchu bị lãng quên trong nhiều thế kỷ và sau đó được tái phát hiện bởi Hiram Bingham vào năm 1911 cũng là một trong những bí ẩn thu hút sự chú ý. Có nhiều câu hỏi xoay quanh việc làm thế nào mà thành phố này, dù nằm ở vị trí cao và dễ quan sát, lại không được biết đến bởi người Tây Ban Nha và các nhà thám hiểm khác trong suốt nhiều thế kỷ. Cố ý giấu kín, một số giả thuyết cho rằng người Inca đã cố tình giấu kín Machu Picchu khỏi sự xâm lược của người Tây Ban Nha bằng cách phá hủy các con đường dẫn đến thành phố. Thiên nhiên bảo vệ, với vị trí nằm sâu trong dãy núi Andes và được bao quanh bởi rừng rậm dày đặc, Machu Picchu gần như bị thiên nhiên che giấu hoàn toàn khỏi thế giới bên ngoài. Dù đã được tái phát hiện hơn một thế kỷ, Machu Picchu vẫn còn nhiều câu hỏi chưa có lời giải đáp, làm tăng thêm vẻ huyền bí và sức hút không thể cưỡng lại của thành phố cổ đại này. Machu Picchu là một kỳ quan không chỉ về mặt kiến trúc mà còn về mặt văn hóa và lịch sử. Những bí ẩn xoay quanh thành phố này làm tăng thêm sự hấp dẫn và kích thích sự tò mò của nhân loại. Dù đã trải qua hơn 500 năm, Machu Picchu vẫn tiếp tục khơi dậy niềm cảm. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu thấy hay thì các bạn có thể cho mình xin một like và để lại ý kiến của các bạn dưới phần bình luận. Và nhớ đăng ký kênh để theo dõi nhiều video hay hơn các bạn nhé.